Một bộ keycap 200.000 mà nhìn cứ như là một củ. Nhân dịp Aula F75 được giảm giá chỉ còn 800.000. Với số tiền còn dư thì tôi săn luôn một bộ keycap nữa chỉ vì giá hơn 200.000 mà thôi. Đây là một bộ keycap búp đinh với chất liệu là PBT cao cấp, dành cho những anh em nào đang sử dụng bàn phím cơ, kể cả là mạch ngược hay là mạch xuôi đều có thể lắp em này một cách thoải mái. Mặc dù là keycap búp đinh nhưng mà phải gọi là rất là dày luôn. Chữ và các hoa văn được in trên keycap rất là đẹp và rất là tròn trịa. Bởi vì là keycap búp đinh nên là sẽ làm led của con bàn phím của anh em nó sẽ trong sáng và đẹp hơn rất là nhiều. Và em keycap búp đinh này sẽ là em keycap búp đinh trong suốt. Cùng xem vẻ đẹp của con Aula F75 sau khi mà lắp keycap này nhá.